Tiếp tục làm cái series sửa hộp máy may. Thì đây là một trong những cái hộp mà mình nhận của anh thợ máy, ảnh sàng bộ ruột qua lại hết rồi, dây nhợ giờ anh cũng không cắm vào luôn. Đây các bạn, thì dây màn hình nó cũng đứt luôn rồi. Bon nguồn ra xem trước ha. Thì ở đây mình thấy thiếu các bạn, thiếu 6 con ốc vặn vào 6 con IGBT công suất nguồn này khá là mới, khá là để thang X1 hả các bạn. Thì đo cái nguồn chính đầu vào 300V đó các bạn, một chiều nó lên và một chiều nó không lên là ok các bạn. Rồi như vậy là nguồn đầu vào không chập ha. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra cái nguồn 5V nó có chập lên kim hay không ha. Rồi ok luôn, không lên luôn. Rồi đây các bạn, thì mình thấy cái bo này còn khá là mới ha. Mình đã cắm dây và cắm nguồn vào hết rồi, bây giờ đo ngay cái chân tụ đầu ra ha. Rồi như vậy là không được hả các bạn, nó dẫn lên 75V là không được hả các bạn, bị lỗi phần hồ tiếp rồi. Thì nó bị như vậy thì các bạn phải rút nguồn ra ngay lập tức để cho nó tránh hư hại thêm những cái phần khác nữa ha. Cái bo công suất, cái đèn ở trên cái bo công suất nó không còn sáng nữa các bạn. Đấy, nó chập chờn các bạn, nó bị mất nguồn 15V hoặc là nó mất nguồn 5V gì ở trên bo công suất rồi. Còn trên bo nguồn này thì nó bị lỗi cái phần hồi tiếp rồi nha các bạn. Đây, nó bị cháy con trở để cấp cho con ô tô quăng. Rồi sau một hồi mò mẫm thì đã phát hiện ra vấn đề đó các bạn. Thì rất là khó phát hiện các bạn, nó bị hở chì ngay cái chân tụ lọc nguồn 15V các bạn. Và lúc thì nó có nguồn rất là ổn định, và lúc thì nó mất nguồn nên rất là khó phát hiện các bạn. Nó xuống 15V rồi từ 15V nó mới qua một con IC nữa để hạ xuống 5V để cấp cho con IC ổn áp các bạn, ổn áp 3V3 các bạn. Rồi có đèn báo các bạn, có đèn báo tức là đã có nguồn rồi ha. Chân số 1 và chân số 3 sẽ phải có 5V các bạn. Đấy, 4V91 cũng như 5V ha. Và đây là từ con IC hạ áp từ 15V xuống, chỗ này phải có 5V nó cấp thẳng vào đó, 4V92 ha. Thì trên này là 15V cấp vào. Đấy, 14V88 ha. Vậy là ok. Quay qua làm cái bo nguồn ha. Rồi như vậy là em đã thay xong con auto quang và con điện trở rồi ha. Bây giờ sẽ đo lại cái nguồn đầu ra xem nó có chuẩn 32V hay không. Rồi đã có 32V, cái nguồn 5V. Đấy, như vậy là không có 5V nữa các bạn. Như vậy là cái lúc mà cái mức nguồn nó dâng lên cao á, nó đánh thủng cái con IC hạ áp xuống 5V rồi ha các bạn. Con IC XL1509 hả các bạn. Xem có nguồn cấp hay không các bạn. Đấy, có 31V rồi ha. Như vậy thì đầu ra không có thì con IC này đã teo rồi ha. Rồi đây các bạn, mình đi tìm con IC mới mình thay vào vị trí này ha các bạn. Rồi ok, mình vừa mới thay xong như mới hả các bạn. Bây giờ em sẽ đo lại chân 5V đầu ra là chân số 2 bên này. Đấy, 4V97 hả các bạn. Chân này là cấp thẳng lên màn hình luôn hả các bạn. Như vậy thì bây giờ chắc chắn màn hình sẽ hiển thị rồi. Đây, hai chân ngồi bị hai chân quỳ này đó các bạn. Đấy. Rồi sau một hồi thị hụt thì em nó cũng đã lên nguồn hả các bạn. Và nó báo E17 tức là cái đầu máy mình nó bị nghiêng đó các bạn. Khi mà mình lật cái máy lên là nó báo E17 hả các bạn. Rồi ok hả các bạn. Thì bây giờ mình sẽ đem ra mình gắn vào máy để mình test thêm xem cái chức năng lại mũi và các chỉ của nó hoạt động ok hay không ha.